nghĩ là các vấn đề liên quan đến sức khỏe nó bắt đầu nó xuất hiện. Mình đừng có quên là cơ thể của mình nó giống như là một cái cỗ máy vậy đó, chạy suốt bao nhiêu năm trời thì bây giờ nó bắt đầu gây ra những cái trục trặc do lão hóa, trục trặc do cái việc mà chúng ta sử dụng nó quá nhiều mà không có cái thời gian để bảo trì duy tu. Mà như vậy thì chắc chắn là còn có nhiều vấn đề sức khỏe sẽ ảnh hưởng đến chị em phụ nữ. Vâng ạ. Và chính cái sức khỏe ảnh hưởng đó nó sẽ làm ảnh hưởng lên cái vẻ đẹp bên ngoài cũng như cái khả năng làm việc của mình. Thưa bác sĩ Hồng Minh, bác sĩ Yến Phi và bác sĩ Lan cũng vừa nhắc tới cái vấn đề sức khỏe của những người phụ nữ ở cái giai đoạn bắt đầu bước vào cái tuổi trung niên. Những người phụ nữ ở độ tuổi này phải đối mặt những cái vấn đề như thế nào về sức khỏe? Ở người phụ nữ thì